chào mừng quý vị, chúng ta đã cùng đến với chương trình Người kết nối. Thưa quý vị, lại một ngày nữa trôi qua và chúng tôi lại rất vui khi gặp gỡ quý vị trong chương trình này. Người kết nối đã đi được rất nhiều số và những câu chuyện về những nhân vật thật sự đã làm cho chúng ta cảm thấy gần gũi hơn. Nguyên Khang xin được giới thiệu nhà của người kết nối hôm nay có 3 chị em gái rất xinh đẹp đang đồng hành cùng với chúng ta. Dạ, trước tiên thì Hồng Trang xin chào cả nhà. Rất vui là trước đây Hồng Trang được là người được kết nối, được chị Cát Tường kết nối. Dạ, hôm nay cũng rất là vui, rất là hồi hộp khi mà mình ngồi vị trí này. Và chúng tôi cũng xin được giới thiệu 2 chị em gái sinh đôi ngồi phía khu vực bên kia. Xin chào quý vị khán giả của chương trình Người Kết Nối. Thật ra thì cảm ơn lời giới thiệu rất là dí dỏm của Nguyên Khang. Xin chào quý vị khán giả của chương trình Người Kết Nối. Thực ra thì Trang đã có một vài lần được xem chương trình này qua TV rồi, nhưng mà hôm nay thì không biết là mình ngồi vị trí này thì sẽ có cảm nhận như thế nào khi mà cùng đưa ra những cái ý kiến cũng như là những cái bình luận cùng với các vị khách mời đã rất là cứng cựa ở đây rồi. Trang ơi, hôm nay nhân vật của chúng ta là cô gái như thế nào? Hôm nay là một cô diễn viên rất là trẻ, nhưng mà cái gia tài về những sản phẩm mà cô đã đóng, những cái bộ phim thì vai chính rất là nhiều và rất là ấn tượng với tất cả mọi người. Nào, chúng ta sẽ cùng xem nhân vật người kết nối hôm nay là ai. Và Hồng Trang đang đứng ở một bối cảnh quay của một bộ phim truyền hình. Và hôm nay Hồng Trang sẽ giới thiệu đến quý vị một diễn viên nữ trẻ trung, năng động, dễ thương. Cô cũng đã rất là nổi tiếng qua rất là nhiều vai chính khi mà tuổi đời còn rất là trẻ. Em là quê ở Đắk Lắk. Dạ, em ở Đắk Lắk. Vậy là mình người dân tộc Kinh hay là dân tộc... Dạ, em dân tộc Kinh chị. Chị chủ yếu là chị muốn hỏi là cái tên Lê Bê La là sao? Chị chưa hiểu lắm. Cái xuất phát của cái tên này là do ba em đặt cho em. Ba đặt luôn? Dạ, là vì là cái tên này là xuất phát từ tên của công chúa Arabella. Công chúa. Nhưng mà đâu có ngờ đẻ ra đâu phải là một đứa công chúa đâu, một cái thằng đàn ông đích thực. Vậy luôn hả? Cái phần đó là chị hỏi sao? Chị hỏi là mà tại sao ba lại lấy cái tên của một nàng công chúa? Hồi xưa ba thích đọc truyện rồi tiểu thuyết rồi hay làm thơ rồi. Nói chung á, ba em là một người nông dân là chính hiệu đó. Nhưng mà cực kỳ nghệ sĩ. Vậy đó hả? Ngày xưa em nhớ có lúc mà má em mà đi xa, đi vô Sài Gòn có chuyện gì ở nhà, ảnh nhớ là ảnh toàn làm thơ. Sau là tụi em đọc lén nó cười lắm. Vậy đó hả? Dạ, nhưng mà tụi em cũng thừa hưởng những cái gen đó từ ba mẹ. Mẹ em nghệ sĩ đó hả? Mẹ em cũng là người mà ngày xưa tham gia văn nghệ rồi cũng mạnh mẽ lắm, hát cũng được, cho nên là tụi em thừa hưởng được những cái gen đó. Cái công việc diễn viên là cái ước mơ từ bé của em. Ban đầu thì cái khoảng thời gian lúc nhỏ của em chưa có định hình được. Và mình nghĩ là tại vì cái điều đó nó quá cao siêu đi. Và thực ra là phim ảnh nó cũng chưa có nhiều. Hồi đó chỉ có chương trình VTV3 văn nghệ cuối tuần, phim dạ đúng rồi. Thì em chỉ coi những cái kênh đó, thì em cũng không nghĩ là mình có khiếu đâu. Bởi vì một ngày em coi phim, em coi Gặp Nhau Cuối Tuần, xong rồi em thấy anh Xuân Bắc rồi anh Kim Tử Long diễn những cái câu thoại của người Bắc á, rất là ngộ, rất là dễ thương. Xong rồi em cũng học theo, và em có một cái là em học thoại cũng nhanh. Xong rồi mình ra đi làm vậy nè, cái nửa hoặc là đang làm mệt thì em cứ hay diễn trò, em hay nói vậy, làm vậy xong rồi ba má cứ cười. Mình cũng không nghĩ là mình sẽ là diễn viên. Cái lúc bắt đầu thi vô đại học thì mình phải suy nghĩ là mình lựa chọn con đường nào thỏa mãn cái đam mê nữa. Và cái mà làm nghề diễn viên là em giấu, em cầm hồ sơ nhưng mà em giấu rất kín. Cuộc thi của em nó cũng cam go lắm. Khi em nhận giấy báo thi xong rồi mẹ đưa em đi, xong rồi về trong chờ đợi vẫn hồi hộp lắm. Nhưng mà trong khoảng chờ đợi đó vẫn đi ra đồng làm rẫy thấy mồ luôn. Xong cái giấy báo đậu tới thì nhà em cũng rất là mừng. Em thì em cầm tờ giấy để em hát ầm ĩ, em chạy quanh sân á. Cái nhà em cũng tổ chức tiệc linh đình. Ngày tiễn em đi thì trời mưa tầm tã. Chị biết không, giờ đang đi xong nước ngập quá mà cuốn trôi mấy cái cây cầu gỗ. Cái bà nói thôi giờ chỉ còn một cách. Tưởng đâu về lấy chiếc Lamborghini gì bún bánh gì ngon lành ha, lái chiếc công nông. Trời, vừa đi vừa hát gì đó chị. Mà trời mưa nữa. Trời mưa, mặc áo mưa, ngồi trên xe Lamborghini công nông như phim luôn. Trời, cái hình ảnh nó đúng là bây giờ em nghĩ là cái hình ảnh
nó rất là đẹp luôn á. Nó hiện diện trong em, trời ơi, nó đẹp kinh khủng. Trên xe về đầy ngậm ngùi chị ơi. Ba má về xong lúc đó mình ngùi lắm. Nói chung là mình đi ra có một cái cơ hội mới như vậy là mình rất là vui. Và mình đi học, trời, hồi đó chị chưa biết đâu, cả xóm, hình như cả huyện, cả huyện luôn, bao nhiêu người mà có mình đậu diễn viên. Em cũng có nhiều người thi á chị, nhưng mà có mình em đậu. Trời, cái đó là cái điều đầu tiên em muốn nói, đó là một cái sự hãnh diện và tự hào. Tự hào về cái bản thân của mình. Trời ơi, và cái điều thứ hai nữa là bắt đầu cuộc sống xa nhà. Em không biết là em chinh chiến sao với nó đây nè. Với một cái tháng ba má cho 1 triệu đồng, mà tiền trọ là hết 300.000, còn lại 700.000 để mà chi tiêu ăn uống tất tần tật mọi thứ. Thì mình phải chi tiêu làm sao đó. Cái vụ này chưa bao giờ em kể, em ít khi nào em kể. Kể cho nghe đi. Em ít khi nào em kể, tại vì em không có muốn mọi người nghĩ là mình kể lể này nọ, nhưng mà thực sự là chị biết em chỉ ăn bánh mì không, em uống nước, ăn uống vậy, uống cho nó nở ra cho nó no vậy xong. Mà trúng cái ngày mà học buổi sáng học võ thuật, buổi chiều học hình thể đó chị, xong là trời ơi em say sẩm mặt mày luôn á, em xanh mặt luôn á. Nhưng mà giống như cái hoàn cảnh tới đâu thì sức chịu đựng của mình nó tới đó. Cái xong rồi em cũng vừa qua hết. Em có đi làm thêm không? Có chị, em làm thêm nhưng mà nó cũng dính dáng tới nghề của mình. Mình học trong trường diễn viên á, nghệ thuật thì mình cũng được lợi thế cái đó, cho nên em cũng không có vất vả chật vật khi mà đi xin việc. Còn không thì đi múa đám cưới rồi diễn ông xui bà xui các kiểu. Sau đó là tham gia các em về diễn quần chúng cho kịch Sài Gòn. Đi học xa nhà mình liên lạc với nhà là mình hết. Dạ hồi đó làm gì có về, điện thoại. Dạ xong rồi em mà hồi đó ở chủ nhà, mỗi lần nghe điện thoại thì mình phải mất tiền. Em thì tiếc của tiếc tiền nữa, nhưng mà cũng nhớ mẹ. Thì còn không thì em sẽ ra bưu điện. Mà cậu em khi mà đi về á, thì em ngồi ngoài hành lang nhà cậu em á, em viết thư mà em đẫm nước mắt chị ơi. Em vừa viết mà vừa khóc, nước mắt rơi lã chả. Cái ông cậu em đi xuống: cái gì vậy trời, cái gì vậy trời, thôi bà leo lên xe đi, tôi cho thằng kia ở nhà rồi bà leo lên bà đi về. Xong em cũng gom đồ chạy nhảy lên xe. Trời ơi, em về nhà mà cái mùi tóc của mẹ em, cái mùi mà chị biết mùi tro bếp không? Đó, lúc mà mình thổi lên cái tàn tro nó bay đầy tóc này nè. Trời ơi, em chạy ra sân, cái mấy đứa em nó nói mẹ ơi hả về. Bắt đầu mẹ buông hết, mẹ chạy ra. Trời ơi, em thả sách em nhảy, em ôm mẹ em. Trời ơi, em ôm cứng ngắc nè, em nhớ mẹ em dễ sợ luôn. Mà cái mùi đó nó tự nhiên, cái mùi đó nó hồi xưa ở nhà mình thấy nó, bản thân mình nấu ra mình thấy nó hôi nó hơi khác. Tự nhiên cái mùi lúc đó nó làm mình đã. Chị biết em hít hà mà em không ngưng luôn. Em hít hoài luôn, tại vì cái cảm giác nó làm cho mình vơi cái sự nhung nhớ của mình đối với mẹ mình. Rồi ba thì đi rẫy rồi không có nhà, nên rồi chiều về mới có ba. Rồi chiều về thì ba thì người đàn ông thì dù họ thương con nhưng mà cái cách thể hiện của họ nó cũng cứng rắn hơn. Ngày ba má em tiễn em đi á, chị có nói một câu là con á là ở phía sau á còn 4 em nữa, thôi con ra đó cố gắng học hành cho đàng hoàng, rồi đừng có ham chơi thế này thế kia. Rồi tại vì mình là tấm gương sáng, con mà có sáng hay đục á là mấy đứa em nó soi theo á. Xong rồi mình đi với một cái câu nói của ba, nhưng mà nó nặng lắm vậy. Đúng rồi. Trời ơi, nó nặng tựa ngàn cân mà đè trên vai em luôn á. Xong rồi em, mỗi lần em đi ra mình nhiều khi mình bạn bè rủ đi chơi cái gì mà hơi quá lố hay quá đà một cái là mình cũng không tự nhiên mình sực nhớ những cái lời đó và làm cho mình chùn bước. Có những cái chứ tuổi trẻ mà chị làm sao không có cám dỗ được. Nếu mà nói không cám dỗ thì là không đúng. Đúng rồi. Và giữa cái đất Sài Gòn nó, cái nghề của mình nữa, nó rất là phức tạp và cái sự va chạm nó dễ lắm. Nhưng mà cái gì để làm mình thức tỉnh ngay cái lúc đó là cái điều đó mới quan trọng. Cho nên là em nói là những cái đó tự nhiên có thể là em nên người cho tới bây giờ là nhờ những cái hình ảnh dung dị của ba mẹ, nhờ những cái lời dặn dò chân thật, và hơn hết là tự nhiên mình sống từ nhỏ tới giờ mình thấy ba má lam lũ khổ cực lo cho 5 đứa con ăn học hết, ăn học đều hết. Hầu hết các vai diễn mà của riêng anh giao cho Lê Bella và các đạo diễn khác thì anh thấy là toàn là những nhân vật là gai góc cá tính.
ở ngoài đời cũng vậy, mặc dầu là Leila thì không sắc sảo như những diễn viên khác, nhưng có một cái sức hút gì rất là lạ. Giống như là khi mà vào các nhân vật là nói chung là nó thể hiện vân nhân vật nào thì ra nhân vật đó. Và cô bé này thì nói về diễn xuất là khỏi chê. Chị hỏi nhỏ xíu nha, giữa em với Leila mình làm việc chung nhiều hay chưa? Và em thấy diễn viên Leila như thế nào? Dạ, em thì em làm việc với chị Bella thì phim đầu tiên mà cũng là 4 năm rồi. Là em đã đóng chung với chị rồi cái phim Cái Cược Cuộc Đời. Thì lúc đó là chị Bella đóng vai là chị gái của em. Đó. Rồi sau này sau cái phim đó thì là hai chị em là em kêu chị Bella bằng hai luôn. Tức là chị luôn. dạ đúng rồi, kêu bằng chị hai luôn, còn chị hai thì kêu em bằng út. Đó, dạ. Thì cái tình cảm của chị em thì lúc đó thì khi mà em mới bước vào nghề mà thì chị Bella dạy tận tình cho em rất là nhiều. Nói chung là lúc nào cũng chia sẻ những cái vai diễn mà suy rất là dễ thương. Đó, chị Bella rất là dễ thương và cái nói chung là có nhiều cái mà em không hiểu em đều hỏi chị thì chị đều tận tình giúp đỡ em. Chúng ta vừa theo dõi câu chuyện với diễn viên Leila, cô gái có cái tên rất là đặc biệt. Khi mà tiếp xúc với lại cô gái này thì không biết là Hồng Trang thấy ở cô gái có cái điều gì đó đặc biệt. Đặc biệt trước hết nhìn vô ai cũng thấy là rất là cá tính mạnh mẽ. Chính em Leila cũng nói mà, nên là sinh ra không phải là cô công chúa đâu, mà chính xác là một chàng trai nam nhi, một hoàng tử mới đúng. Đối với Leila thì chúng ta thấy cô này mạnh mẽ nè, cá tính nè, nhưng mà đằng sau những cái lời tâm sự, những cái góc rất là nhỏ kể về câu chuyện của mẹ, kể về cái hương tóc của mẹ khi mà nấu ở trong bếp thì tự nhiên cái cảm xúc nó căng đầy, giống như là cô này là rất là nội tâm. Còn với Thùy Trang thì chắc chắn là học chung lớp với Leila, thì Thùy Trang thấy thế nào? Đúng như lời Bella nói, rất nhiều lần thấy Bella cầm ổ bánh mì trên tay. Và Trang còn nhớ là hỏi chứ, ủa sao tao thấy mẹ ăn bánh mì hoài vậy? Cái bà nói, tao ăn chay. Mà ăn chay giống như ăn chay trường vậy đó. Chứ không nghĩ là lúc đó hoàn cảnh gia đình bạn lại như vậy. Tất cả những cái điều đó bạn đã vượt qua bằng cái gì? Bằng chính cái nỗi nhớ nhà, bằng chính những cái lời dặn, những cái chia sẻ từ phía mẹ. Cho nên là cô gái này mang đến cho Thảo nhiều cảm xúc lắm. Ở bên ngoài mà gặp nàng á, thì nàng nói chuyện cũng mạnh mẽ lắm. Cho nên là qua những cái lời chia sẻ, những cái dự đoán thì Nguyên Khang nghĩ rằng những cái thước phim tới về hình ảnh của làng quê của Leila cùng với lại câu chuyện về người thân chắc chắn sẽ rung động đến trái tim của quý vị khán giả cũng như là nhân vật Leila. Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi. Sáng quay xong rồi về nghỉ ngơi là khỏe được chút nào chưa? Dạ khỏe. Rồi thôi mình tiếp tục cuộc trò chuyện của mình nữa ha. Em tốt nghiệp trường sân khấu điện ảnh mình năm mấy chị qua nè? Năm 2009 chị. 2009. Tốt nghiệp xong không có việc làm. Bản thân em cũng cố gắng đi casting rất nhiều lần, nhưng mà không có tác dụng gì hết trơn á. Rồi em nghĩ là có thể là do một phần là mình chưa hợp vai. Cái thứ hai nữa là không có trau chuốt vẻ bề ngoài á. Cái lúc nào cũng rất là đơn giản, quần jean áo thun. Trong cái khoảng thời gian đó em bị mất ngủ triền miên. Em phải dùng tới thuốc an thần. Tại vì mình cũng khóc. Mình nhìn lại mình xong mình thấy mình đang bơi về đâu á. Nhưng mà bây giờ lại đối diện với chị là một diễn viên Leila rất là nổi tiếng. Thì đâu là cái bước ngoặt của em? Trời ơi, thì cái bước ngoặt này nó đưa em tới 2 bước lận chứ không phải 1 bước đâu. Vậy hả? Còn ngoặt nào nữa? Hồi đó là trợ lý Hải Thanh mới kêu em nhờ em đóng 2 phân đoạn trong phim Ngõ Vắng của đạo diễn Nguyễn Dương thôi. Thì tại vì cái phim đó là nữ diễn viên bị bệnh đột xuất, thì ổng chợt nhớ ra em, bởi vì ổng hay lân la vô trường kiếm diễn viên như vậy. Ổng gọi điện cho em thì em ok, em giúp ổng. Từ đó những cái mối nhân duyên cũng đi luôn. Đúng rồi, ổng giữ trong đầu á. Cái sau khi mà cái phim Cỏ Mặt Trời đang rầm rộ casting, ổng mới gọi điện cho em dạ rồi để em biết rồi, nhưng mà thực ra em không có đi. Cũng ngán cát rồi đúng không? Mệt quá à, không được cái gì đâu, cát chi nữa, mất công á. Cái ổng điện nữa, ủa sao giờ này chưa lên? Kêu dạ không có xe.
cái xong mà thực ra em không có xe thiệt, hồi đó em không có xe máy, thì bạn nó mới chở em đi cát, xong rồi lên thì mặc váy đồ ha. Thôi lần này rút kinh nghiệm rồi, cũng biết chút và điểm tô. Em có khi nào mình yểu điệu thục nữ cái xong cái casting là cái nhân vật nam tính không? Đó, thấy chưa? Ủa vậy luôn hả? Chị có biết là trong phòng bao nhiêu người con trai là âm thanh ánh sáng, phó đạo diễn, trợ lý đạo diễn rồi quá trời ngồi vậy đó. Bảo quay vô tường mặc váy đá bụp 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 bụp, xong cái quay ra thấy Nguyễn Duy nè, cái anh nói trời ơi dữ ha. Nhưng mà vậy nè, nói nghe, nếu mà đậu vai này thì cái tóc của em á giờ cắt ngắn được không? Dạ chơi luôn, đâu không suy nghĩ luôn chị. Tại vì mình thích quá. Một tuần sau trợ lý đạo diễn gọi em đi cắt tóc, đi học võ nha. Là sao? Thì bà đậu rồi chứ sao. Em mừng gì. Xong ổng chở em đi cắt tóc, chở em đi mua nón, mua quần áo con trai, rồi đi tập võ, ngày nào ông cũng chở em đưa đi đón về bên phòng cắt cái đơ ấy. Tại vì đoàn phim gửi mà. Thì mình cũng nghĩ đây là một cái công việc bình thường của một người trợ lý thôi. Có đâu ngờ là ông đã có tình ý với mình. Và bây giờ ổng là chồng của em. Vậy là cái Hải Thành đó. Cái mặt đó có hai cái đúng không? Đó. Một cái là sự nghiệp, một cái là tình yêu luôn ha. Nãy giờ trò chuyện với em cũng khá là lâu, mời em ăn bánh uống nước ha. Rồi sau đó thì chương trình đã có chuẩn bị một món quà. Vào một buổi sáng bình yên, chương trình Người Kết Nối đã bất ngờ xuất hiện tại nhà của diễn viên Lê Bella. Hồi trước thì cô ở trên nhà cũ, rồi sau bé đi học rồi ra trường, rồi nó cũng thấy ba mẹ lam lũ cũng vất vả đó, năm anh em, nó cũng cố gắng, rồi nó cũng làm dành dụm tiết kiệm, nó cái thôi nó cũng hỗ trợ cho ba mẹ để cho ba mẹ cũng đỡ khổ bớt. Tại vì ở trên đó là xa quá thì để đi ra đây cho tiện để buôn bán nhỏ nhỏ thôi. Dạ chú thì đang ở đâu không? Giờ chú đang ở trên nhà cũ, nhà trước hồi Lê Bella sống còn nhỏ. Rồi thì có gì mời chương trình về trên đó chơi. Lê Bella thì cũng theo ba mẹ ra rẫy, ra đồng, học buổi về cũng ra, còn ngày chủ nhật thì cũng thường xuyên đi làm. Đi ra chẳng hạn như mùa tiêu thì lượm tiêu khô, còn mùa bỏ phân thì đi tàu lá phụ ba mẹ. Mà đi ra đồng thì rất như là vui. Mấy chị em rồi tập làm xong rồi triệu tập lại trưa rồi ngồi ăn cơm, hoặc mệt rồi ngồi uống nước giải lao, rồi chị em mới véo von với nhau thì hát hò rồi tự diễn xuất cho nhau, cười. Chị hai là phân bổ công việc cho mấy em. Đứa lau nhà, đứa giặt đồ. Còn đứa nào đi học thêm buổi chiều thì đi, đứa nào không học thêm thì chị phân công đứa nào đi ra đồng với chị. Khi mà Bella bước vô được lớp 10 lên lớp 11, tội nghiệp, tóc thì tóc quán giống ba, cứng mà quán nữa. Tóc bị quen. Trong khi đi học đó là trước khi đi học đó là sửa soạn là cái ba ơi, mẹ ơi tóc như mì tôm cái này nọ kia. Như thôi mẹ, năm nay con đi học, mẹ chuẩn bị hè mẹ bỏ vô, ba với mẹ cho con mượn tiền đi, ba mẹ cứ mua cặp heo bỏ vô chuồng, rồi con đi học thì là để tự con chăm, con lo cho heo, rau con cũng tự cắt cho heo rồi ăn. Đến khi mà con bước vô năm mới đi học á, là bán heo để cho tiền con duỗi nó tóc. Khi mà hồi đó là còn khổ, con chưa sắm được máy giặt đâu. Hai vợ chồng đi làm quần quật nước mà rẫy cả ngày, thì đi về thì thấy nó sắp xếp là em út tắm xong là nó đem quần áo nó ngâm trước hết, mình nó ra nó ngồi nó giặt hết một thau đồ ăn. Đúng là ban ngày lao động vất vả chứ gì là gặp con đó là mình không có nghĩ là hắn sau này hắn là trở thành một diễn viên. Nhưng mà có cái hắn diễn nhiều cái là coi như đúng là cái niềm vui, đúng là cái niềm vui của mình. Cũng như đoan cầu lá nó bậy, có khi nào là trong cái đống cầu lá này có diễn viên điện ảnh không, mi hạt dốc lúc mà rằng chi mình thi làm chi có được đó. Nhưng mà rút cuộc là đó rồi xong nó ra cái mương nước chảy gội
diễn viên điện ảnh đó bà. Nói nếu như được thì ba cũng mừng. Nhưng mà rốt cuộc là coi như đúng rồi, là thi 1 trường 1 mà là đậu. Mới là thời gian đầu cũng không có tạo điều kiện cho nó đâu. Cứ nghĩ là hề hề trong nhà vậy thôi, chứ còn ở ngoài thì mình không quan tâm. Mình không có vé để khác. Giờ nghĩ thì cũng tội cho con. Không, nói chung là cái đời sống của chị em Bella là chú là người khắt khe nhất. Mà đến bây giờ là chú nhìn con là thành đạt là chú rất là thương nó. Bởi vì là hồi đó là chú cấm đoán nhiều cái là không thể tưởng tượng được, trừ mà nếu như mà tìm về cái ký ức là chú chảy nước mắt. Bởi vì mình quá khó với con, quá khó. Chứ còn cái gì cũng mẹ, nhưng mà mẹ là thường đỡ đầu bâu che. Nhưng mà chú được bà hồi cái kỷ niệm đó là hắn đã quyết định là hắn đi thi, mà vô sắm một bộ đồ mà hắn không chịu sắm một bộ đồ là đồ mini để lên thi. Hắn kêu thôi không biết thi có đậu hay không, sắm tốn tiền, thôi mẹ cứ để cho con mặc áo ba lỗ với quần sọt con lên thi. Về bà nó nghĩ thương con tội. Nhưng mà rốt cuộc là hắn thi là đúng. Hắn kêu cũng như là 12 năm trời là mẹ dắt con đi vô Sài Gòn là con thăm chơi một chuyến. Em Bella nó đi vô học sát Tết là chuẩn bị về, là cả nhà là thức hay trắng một đêm để đón Bella về, là sáng mai Bella mới về. Nhưng mà trong đêm để mở nhạc rồi nghe cứ bật điện tưng bừng ấy, thức mở cửa đi một đêm để đón nó về. Bởi vì là thứ nhất là mình con là nhà 5 đứa, nhưng mà còn nó là đứa lớn nhất mà xa gia đình, là khổ nhất xa nữa. Nói chung là 5 chị em nó là khổ nhất. Vậy khi mà Lê Bella đậu thì cái cảm giác của cô chú thế nào? Cũng lo là vừa mừng mà vừa lo. Mừng là mừng con nó đậu, lo là lo để lo cho tiền cái tiền cho ăn con học đi của nó học. nè. Lo tiền không biết vô nó là học bao nhiêu, lo tiền ăn học một phần, rồi lo đi vô nó nói hồi nào giờ là sống ở nhà mình là chắc phát thật thà, mà giờ đi vô trong đó mình cứ sợ không biết học tới nơi tới chốn, hay là học nửa chừng rồi bị cạm bẫy. Cứ nửa đêm mà nghe điện thoại rung chung là đổ chung là coi như là tự nhiên người mình kiểu bất thần, nổi da gà là sợ. Không biết thứ nhất là con ở trong đó đêm hôm có việc gì hay không, rồi khi đi ra đường rồi có như thế nào, rồi cũng rất là sợ. Trong thời gian mà đi học ở trong thành phố á, thì biết là nó biết ở nhà ba mẹ cũng cực khổ, cho nên nó cũng tiết kiệm lắm. Nó tiết kiệm, nó cũng một tháng gửi cho nó chỉ 1 triệu, còn có khi gửi có 800 thôi. Nó cũng cố gắng, nó nỗ lực, nó học được 1 năm. Đi làm, đi quảng cáo cho bên máy lạnh, nó thưởng được phong bì 500.000, mà tội nghiệp đói cũng không lấy cái 500.000 nó ra mà đem về trên cậu, trên Gò Vấp, con gửi cho cậu. Bữa nay biết tới Tết là con về con sẽ... Đây là lần đầu tiên con làm được tiền. Là con về con tặng cho ba mẹ con món quà. Thì hồi đó là coi như là nó thôi, có gì là con cắt đây rồi để là dùng, chứ cùng ba mẹ là coi như không có thể mà đáp ứng được theo đúng nhu cầu của con, mà con làm rất là ba mẹ không có chịu được, ứa nước mắt. Nhưng mà cái đứa mà con mà không biết thương cha thương mẹ, không có hiếu, cái không, cái này là lần đầu tiên trong đời con làm được tiền. Từ khi mà học ra trường cho tới bây giờ làm được tiền á, thì mấy em hướng về gia đình, hướng về em. Khi mà nó đậu, nó xách, nó cầm cái vali á, rồi ra chỗ Hiên á, thì tôi mới nhớ là nó cầm cái vali ra này, hai mẹ con cùng nhau đi, thì nó ra nó nhìn lại vô nhà thì nó có trăn trở, nó có nói là con cũng có hứa trọng tâm á, là khi con giờ con sắp ra con đi học, tới khi nào mà thằng út đi gần vô đại học là con mới có chồng. Đó, khi mà con ra con học xong rồi con ra trường con sẽ làm cái gì đó cho gia đình.
sao có thể lấy của em nhiều nước mắt như vậy chứ. Sâu trong tâm hồn thì Lê Bella là một cô gái rất là tình cảm. Cái câu chuyện của cô ấy cũng đã khiến cho những người kết nối của chúng ta rơm rớm khóc gì dữ vậy chị Thảo? Ở Bella là chúng ta có thể thấy là mỗi khi mà ba nhắc về những cái câu nói của ba, những cái tình cảm mà ba chắc chiêu ba dành cho em á, thì em cũng bật cười. Bởi vì Thảo Thiết nghĩ là như ở nhà cũng hiếm khi mà ba chia sẻ với em nhiều cái điều như vậy. Rồi khi mà mình ở xa nữa, nghe ba nói rồi thấy được những giọt nước mắt của ba của mẹ, tự nhiên bao nhiêu cái cảm xúc nó ùa về. Trang nhớ là trong cái đoạn clip vừa rồi á, thì cả Bella thời gian nó trôi qua từ lúc bước chân vào đại học đến bây giờ đã hơn 10 năm rồi, nhưng mà cô vẫn giữ nguyên cái câu nói của ba mình và cô đã làm theo lời của ba. Và đến giờ này thì hai cha con ngồi ôn lại kỷ niệm xưa, nghe thấy dễ thương quá. Bên cạnh đó thì có một chi tiết khiến cho Khang bật cười, đó là cái chi tiết về anh trợ lý đã đi theo chân của cô ấy. Duyên phận đó. Đúng là duyên phận. Chắc là Trang cũng biết cái câu chuyện đó đúng không? Nhiệt tình quá chừng nhiệt tình. Chỉ có điều là Khang thật ra lúc đầu Khang cũng nghĩ là cái anh trợ lý anh cũng nhiệt tình, nhưng mà đúng là chỉ có tình yêu thì người ta mới nhiệt tình quá mức cho phép như vậy. Cuối cùng như là cái người anh Hải Thanh này anh lấy cổ về làm vợ luôn. Bây giờ anh lời rồi đó. Anh lấy một mà bây giờ được tới 2 lần đó. Thưa quý vị, và có một điều mà chúng ta cũng rất là lưu ý ở đây nữa là mặc dù là biết là cái con đường diễn viên nó có nhiều cạm bẫy, và việc một cô gái mà đơn thân lên thành phố để sinh sống như thế, nhưng mà ba mẹ của Lê Bella lại rất là tôn trọng quyết định của con. Câu chuyện của Lê Bella thì Thảo nghĩ là khi mà ba mẹ đặt một cái lòng tin để cho một cô gái đi lên chốn thị thành học như thế này, thì chính bản thân Lê Bella cũng đã tạo dựng cho ba mẹ rồi, để biết được rằng là con mạnh mẽ như thế nào, con nghị lực như thế nào, con sẽ giữ được cái lời hứa với cái hình ảnh của một người chị rất là gương mẫu ở nhà. Và cũng rất mừng là chính ba mẹ Lê Bella đã rất là đồng ý ủng hộ con mình, nên Lê Bella cũng đã vững tin hơn với cái niềm đam mê điện ảnh của mình, và cô cũng đã chứng minh rằng cô đã sống tốt với những cái lời hứa với gia đình như thế nào. Rất tiếc là thời lượng phát sóng của chương trình của chúng tôi đến đây cũng đã hết rồi. Chính vì vậy mà Nguyên Khang đang rất là chờ, không biết là tuần sau thì là ba hay là mẹ lén đi lên thành phố để theo dõi con. Hồng Trang thì biết rồi, nhưng mà hai người còn lại thì Nguyên Khang đang thử đoán xem coi là ai sẽ là người theo. Trang nghĩ là ba. Ba Phương. Ba. Chị cũng đoán là ba, bởi vì có một cái sợi dây gắn kết rất là chặt đối với Lê Bella, và thậm chí là ông cảm thấy là ông hối hận một chút khi mà đã cấm con gái rất là nhiều thứ, rồi cảm thấy xót xa khi mà mua một bộ đồ mới để đi thi mà con cũng nói thôi để con mặc quần sọt với áo ba lỗ là được rồi. Tự nhiên Thảo rất là ấn tượng với cái điều đó, và chính bản thân ba của Lê Bella cũng ấn tượng điều đó, thì Thảo đoán là ba. Thưa quý vị, như vậy là tuần sau thì chúng tôi sẽ mời quý vị chúng ta tiếp tục theo dõi cuộc hành trình cùng với Lê Bella và những người thân của mình. Và đến đây thì thời lượng phát sóng của chương trình của chúng tôi Người Kết Nối cũng đã hết rồi. Thưa quý vị, và để giới thiệu cho chúng tôi về những nhân vật cũng như có những email để góp ý cho chương trình thì quý vị hãy gửi cho chúng tôi theo địa chỉ nguikết-nối@mcv.com.vn, hoặc là quý vị có thể truy cập fanpage Người Kết Nối quý vị nha. Và có một cách nhanh hơn để quý vị có thể liên hệ với chúng tôi, quý vị hãy gọi vào số điện thoại hotline 0919 435 550. Và một cách nhanh hơn mà chúng ta không thể nào mà xem trên TV được, thì chúng ta lại mở mạng, chúng ta lại lên YouTube với MCV Media và nhấn subscribe nhé. Và chương trình của chúng ta được phát sóng vào 22 giờ 45 phút thứ Tư hàng tuần trên HTV7. Và một lần nữa, Nguyên Khang, Hồng Trang, Thùy Trang và Thanh Thảo cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình này. Xin kính chào và hẹn gặp lại. Trước giờ em với ba em là mỗi lần về nhà là nói câu trước câu sau là thế nào là hai ba con cũng bắt đầu hơi lớn tiếng, nhưng tận sâu trong tâm em lúc nào cũng thương nghĩ về ba mẹ thôi. Ôi ba đâu vậy? Ba đâu vậy?